Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Bạn đã bao giờ tự hỏi ranh giới giữa thực tại và hư ảo nằm ở đâu chưa? Khi những hạt bụi ánh sáng, những sợi tóc bay trong gió hay những trận chiến kinh thiên động địa không còn chỉ nằm trong trí tưởng tượng, đó là lúc hoạt hình 3D lên tiếng. Không chỉ là công nghệ, đây là nghệ thuật của việc thổi hồn vào những khối đa giác, biến những con số khô khan thành những cảm xúc sống động, chạm đến trái tim người xem. Từ những bước chân phá nát hư không của Tần Vũ trong Tinh Thần Biến, đến những chiêu thức rực lửa của Tiêu Viêm trong Đấu Phá Thương Khung, có thể nói hoạt hình 3D đã mở ra một kỷ nguyên mới, nơi mà kỹ xảo đồ họa có thể hiện thực hóa mọi giấc mơ của con người. Thế nhưng, mọi hành trình dù vĩ đại đến đâu cũng sẽ có lúc phải đi đến hồi kết. Chúng ta đã cùng các nhân vật đi qua biết bao thăng trầm, từ những ngày đầu còn non nớt cho đến khi đứng trên đỉnh cao của sức mạnh. Và cũng càng về cuối, những trận chiến lại càng bùng nổ. Sau hàng chục năm trời chờ đợi, cuối cùng chúng ta cũng sắp được chiêm ngưỡng hồi kết của những đại cảnh kinh điển nhất. Tuy vậy, cái cảm giác chứng kiến một tượng đài sắp khép lại thật khó tả. Hôm nay, mình sẽ cùng các bạn điểm lại 5 siêu phẩm hoạt hình 3D đang đếm ngược những bước chân cuối cùng để hoàn tất hành trình huyền thoại của mình các bạn nhé. Đầu tiên, trong năm nay chúng ta sẽ chia tay với siêu phẩm hoạt hình 3D mang tên Tinh Thần Biến. Có thể nói, mọi hành trình vĩ đại đều cần một cái kết xứng tầm. Sau hơn 6 mùa phim ròng rã trong 8 năm công chiếu, Tần Vũ đi từ một thiếu niên không thể tu luyện nội công tại Tiềm Long Đại Lục cho đến khi danh chấn thần giới. Cuối cùng, chúng ta cũng đã đi tới chặng đường cuối cùng. Tinh Thần Biến phần 7 sẽ được khởi chiếu vào ngày 7 tháng 5. Đây cũng chính thức được ấn định là phần phim khép lại toàn bộ series, nơi mọi bí ẩn về Tinh Thần Biến sẽ được giải mã và định mệnh của Khương Lập cùng Tần Vũ sẽ được định đoạt. Với phần 7 này, nội dung sẽ tập trung vào cao trào nhất của nguyên tác, đó chính là cuộc đối đầu với các thế lực thiên tôn với những mảng combat đỉnh cao và mãn nhãn. Nếu bạn đã quen với sự mượt mà của phần 5 và 6, thì phần cuối này hứa hẹn sẽ là một bước nhảy vọt. Với mình, Tinh Thần Biến không chỉ là câu chuyện về tu tiên, đó là câu chuyện về lòng kiên trì và một tình yêu bất diệt. Nhìn lại hành trình từ lúc Tần Vũ nhận được Lưu Tinh Lệ đến khi đứng trên đỉnh cao vũ trụ, người xem không khỏi bồi hồi. Phần 7 kết thúc, đồng nghĩa với việc chúng ta phải nói lời tạm biệt với ba người anh em Tần Vũ, Hắc Vũ và Hầu Phí, nhưng dư âm việc khát vọng nghịch thiên cải mệnh của họ sẽ còn mãi. Đừng bỏ lỡ những tập phim cuối cùng, vì đây không chỉ là kết thúc của một bộ phim mà là sự hoàn thiện của một thế giới. Liệu Tần Vũ có trở thành vị thần tối cao nhất hay không? Cùng chờ đón các bạn nhé! Tiếp theo, chúng ta cũng phải nói lời chia tay với một bộ phim nữa, đó chính là Thần Ấn Vương Tọa. Và rốt cuộc, sau bao năm kiên trì chiến đấu dưới ánh sáng của công lý và lòng nhân ái, siêu phẩm hoạt hình 3D Thần Ấn Vương Tọa đã chính thức khép lại vào ngày 22 tháng 4 vừa qua với 208 tập phim. Từ một thiếu niên mang trong mình dòng máu của cả thần và ma, Long Hạo Thần đã đưa chúng ta đi qua những thăng trầm của cuộc chiến 6.000 năm với ma tộc. Giờ đây, khi thanh gươm vinh quang ra khỏi vỏ, cũng là lúc hành trình vinh quang ấy khép lại. Có thể nói, bộ phim này nguyên tắc rất ngắn, chính vì thế nhà sản xuất đã làm phim thay đổi với nguyên tắc rất nhiều để kéo dài thêm. Chính vì thế, phim được kéo dài đến hôm nay cũng là ngoài dự đoán của rất nhiều người. Tuy vậy, phải nói bộ phim quá hấp dẫn. Vậy thì còn chờ gì nữa, nếu cần một bộ phim không phải chờ đợi, hãy tới với Thần Ấn Vương Tọa các bạn nhé! Và tiếp theo, lại thêm một siêu phẩm nữa chuẩn bị nói lời kết thúc, đó chính là Sư Huynh A Sư Huynh, phim sẽ chính thức khép lại vào ngày 26 tháng 5. Có thể nói trong thế giới tu tiên đầy dẫy những kẻ thích thể hiện sức mạnh, sự xuất hiện của Lý Trường Thọ như một làn gió mới, lạ lùng và đầy thực tế. Nhưng hành trình của vị sư huynh cẩn thận quá mức này cuối cùng cũng đã đi tới những chương cuối cùng. Sư Huynh A Sư Huynh chuẩn bị khép lại, để lại trong lòng khán giả không chỉ là sự tiếc nuối về một siêu phẩm đồ họa mà còn là nỗi nhớ về những kế hoạch tầng tầng lớp lớp không thể lường trước. Bạn đã sẵn sàng để chứng kiến màn ao trình cuối cùng của Lý Trường Thọ chưa? Hãy cùng chờ đợi tập cuối để xem vị sư huynh này sẽ chọn cách nào để rời khỏi sân khấu của vạn giới các bạn nhé! Kế tiếp, sắp tới đây, chúng ta cũng phải nói lời chào tạm biệt với một siêu phẩm nữa, đó chính là Chu Tiên. Phim dự kiến sẽ được chiếu trong tháng 7 và kết thúc vào tháng 9. Có thể nói 10 năm trôi qua như một giấc mộng dài, thiếu niên Trương Tiểu Phàm ngây ngô ngày nào giờ chỉ còn là một quỷ lệ lạnh lùng, huyết thủ đầy mình. Chu Tiên phần 2 đang dần tiến về những tập cuối cùng, khép lại hành trình đi tìm cách hồi sinh người con gái trong tim, và cũng là lúc những ân oán từ quá khứ buộc phải giải quyết bằng sinh mệnh và nước mắt. Cũng chính bởi khát khao ấy, càng về cuối, nhịp phim càng dồn dập và bi tráng. Hãy chuẩn bị tâm lý vì cái kết của Chu Tiên phần 2 có thể không màu hồng như chúng ta mong đợi, nhưng nó chắc chắn sẽ là cái kết ám ảnh và đáng nhớ nhất. Bạn đứng về phía quỷ lệ hay vẫn tin vào chính nghĩa của Thanh Vân? Cùng chờ đợi những diễn biến cuối cùng các bạn nhé! Và cuối cùng, chúng ta rốt cuộc cũng phải nói lời chia tay với một siêu phẩm, một vị vua không ngại của làng hoạt hình 3D. Các bạn đoán được bộ phim này là bộ phim nào không? Hãy để kênh YouTube Review 5 phút bật mí cho các bạn nhé! Đó chính là siêu phẩm hoạt hình 3D Đấu Phá Thương Khung. Được khởi chiếu những tập đầu tiên vào tháng 1 năm 2017 với những đồng kinh phí ít ỏi, chất lượng đồ họa thấp,
Đấu Phá Thương Khung rất nhanh đã thay đổi từng ngày. Trải qua 9 năm ròng rã thay ra đổi thịt và phát triển, rốt cuộc Đấu Phá Thương Khung cũng chuẩn bị đi đến hồi kết. Với mình, Đấu Phá Thương Khung là kỷ niệm, là tuổi thanh xuân nằm trong phòng trọ nhỏ ở Hà Nội, cày đi kể lại phim đến thâu đêm suốt sáng. Và có lẽ, nhiều bạn ở đây cũng giống như mình, chính Đấu Phá Thương Khung đã mang mình đến với hoạt hình 3D và đưa nó trở thành món ăn tinh thần không thể thiếu. Nhớ phần hẹn ước 3 năm, những cảnh phim quá bùng nổ khiến mình không khỏi dạo dực trong tim. Giờ đây, nhìn lại cũng đã 9 năm trời, khiến mình không khỏi bồi hồi. 30 năm Hà Đông, 30 năm Hà Tây mà khi thiếu niên nghèo. Câu nói ấy đã vang vọng suốt nhiều năm qua, đồng hành cùng chúng ta từ những ngày đầu Tiêu Viên bị hủy hôn tại gia tộc cho đến khi anh trở thành cường giả vạn người kính sợ. Giờ đây, số phẩm Đấu Phá Thương Khung đang đếm ngược những bước chân cuối cùng trên con đường chinh phục đỉnh cao. Một hành trình rực cháy với dị hỏa sắp đi đến hồi kết, để lại những cảm xúc khó phai trong lòng người hâm mộ. Ở giai đoạn cuối này, chúng ta sẽ được chứng kiến những trận chiến đầy mãn nhãn. Sau bao nhiêu năm, cuộc đối đầu truyền kiếp giữa Tiêu Gia và Hồn Điện, mà đứng sau là Hồn Thiên Đế, sẽ được đẩy lên mức độ khốc liệt nhất. Đây không còn là những trận nhỏ lẻ, mà là cuộc chiến sống còn của toàn bộ đấu khí đại lục. Khoảnh khắc Tiêu Viêm dung hợp vạn hỏa, bước chân vào cảnh giới đấu đế truyền thuyết sau hàng nghìn năm mất tích, chắc chắn sẽ là phân cảnh bùng nổ nhất, thỏa mãn mọi sự chờ đợi của khán giả. Và cuối cùng sau tất cả, biên độ cuối cùng của Tiêu Viêm bên cạnh Vân Nhi và Thải Lân sẽ được định đoạt, sự trung thủy và hy sinh của họ sẽ có một cái kết xứng đáng. Có thể nói Đấu Phá Thương Khung không chỉ là một bộ phim hoạt hình, nó là thanh xuân của rất nhiều người. Chúng ta đã thấy một Tiêu Viêm không bao giờ bỏ cuộc, một Dược Lão luôn tận tụy và một thế giới đấu khí đầy mê hoặc. Kết thúc hành trình này, có lẽ điều chúng ta nhớ nhất không phải là sức mạnh của các chiêu thức, mà là ý chí kiên cường và tinh thần tự cường của vị thiếu niên năm ấy. Theo như dự kiến được nhà sản xuất công bố, phim sẽ được kết thúc vào tháng 8 năm nay. Thế nhưng mình lại hy vọng diễn biến của phim sẽ chậm lại một chút để mình được chứng kiến những bước chân cuối cùng. Và cũng hy vọng ở phần kết này, đồ họa được nâng cấp và đầu tư. Cùng với đó, ít nhất mong nhà sản xuất hãy làm tập cuối là tập đặc biệt bản chiếu rạp mới thời lượng 1 tiếng để tri ân khán giả sau 9 năm ròng rã theo đuổi. Khi ngọn lửa cuối cùng rực sáng và khép lại màn ảnh, Tiêu Viêm sẽ trở thành một huyền thoại bất tử trong lòng fan hâm mộ, đúng không nào các bạn? Đừng bỏ lỡ những giây phút lịch sử này, vì đây là lời chào kết cho một trong những siêu phẩm vĩ đại nhất từng được tạo ra trên nền tảng hoạt hình 3D. Bạn đã sẵn sàng để chứng kiến khoảnh khắc Viêm Đế xuất thế chưa? Hãy comment ý kiến của mình dưới phần bình luận nhé! Và trong 5 bộ phim này, đâu là bộ phim để lại sự tiếc nuối nhất? Hãy cho mọi người cùng biết nhé! Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!